Xin chào tất cả mọi người. Salut! Donc dans cette vidéo spéciale, je vais parler en vietnamien. Mais ne vous inquiétez pas, toute la vidéo sera sous-titrée en français et en anglais. Quand je serai riche, promis, je vais faire le doublage de cette vidéo en français et en anglais. Vừa rồi thì mình vừa nói một đoạn tiếng Pháp để nói rằng là toàn bộ video này thì sẽ nói bằng tiếng Việt. Điều này rất là khác so với những nội dung mà mình làm gần đây ở trên kênh YouTube. Tuy nhiên, ngày hôm nay mình có một khách mời cực kỳ đặc biệt và mình không thể bỏ lỡ cơ hội này, một cơ hội để quay một video phỏng vấn chị ấy. Và đây thật sự mình nghĩ là cuộc phỏng vấn này thật sự là một viên kim cương. Vì thế nên là khi mà nó đã quý giá như thế thì mình không thể bỏ lỡ cơ hội này được. Vì vậy, với video đặc biệt này, ngày hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn một người chị, một người bạn, một người đồng nghiệp, một người coach, một người idol của mình. Đó là chị Chi Nguyễn, chủ nhân của thương hiệu The Present Writer. Chị Chi có muốn giới thiệu một chút về bản thân không? Xin chào tất cả mọi người và các bạn đang theo dõi kênh của Từ Hà An. Mình tên là Nguyễn Phương Chi, nhưng mọi người biết đến mình với tên là Chi Nguyễn. Mình có hai công việc. Công việc chính của mình là làm phó giáo sư, assistant professor tại một trường đại học tại Mỹ. Mình làm công việc nghiên cứu và giảng dạy về những đề tài lãnh đạo giáo dục quốc tế và giáo dục so sánh. Ngoài ra, mình có một dự án thương hiệu The Present Writer làm các nội dung sáng tạo, blog, YouTube và podcast. Và mình đã có cơ hội cộng tác với An. An là thành viên họa sĩ và art director của The Present Writer được hơn 1 năm. Ngày hôm nay, mình và chị Chi đang ở Ottawa, Canada. Mình đã từ Pháp đến Canada và chị Chi thì đã từ Mỹ đến Ottawa. Đây là một chuyến đi rất đặc biệt đối với chúng mình, đối với cả hai chúng mình. Và ngày hôm nay thì mình muốn chớp lấy cơ hội này để nói chuyện với chị Chi về con đường làm sáng tạo, con đường làm sáng tạo nội dung của chị, con đường xây dựng thương hiệu. Có một điều em không biết là chị Chi có nhận thấy không, khi mà mình xem những bài phỏng vấn hay là những phim tài liệu về những người đã thành công rồi trong rất là nhiều lĩnh vực, thì đối với em chẳng hạn thì em cảm thấy là chị Chi đã là một người có một thành công nhất định trong lĩnh vực sáng tạo nội dung, trong lĩnh vực viết lách. Thì khi mà mình xem những bài phỏng vấn những người đã thành công thì thường thì họ sẽ nói khá là nhanh qua những cái khó khăn thời ban đầu của họ, hoặc là họ sẽ rất ủng hộ chúng ta, hãy đi từ con số 0 đến con số 1. Thế nhưng mà hiện giờ họ đang ở mức số 5 và không ai nói, thường thì họ không nói nhiều về những cấp độ từ 1 lên đến 2, 2 lên đến 3, 3 lên đến 4 như thế nào. Vì vậy nên trong buổi ngày hôm nay, lúc nãy chúng ta có nói về concept kim cương. Em muốn tận dụng concept kim cương ở trong một cuốn sách mà em và chị Chi đều rất yêu thích. Đó là cuốn Tôi Chọn Là Kim Cương của chị La Khuê. Và chúng ta sẽ dựa vào 5 cấp độ kim cương này để nhắc đến con đường sáng tạo, con đường xây dựng thương hiệu của chị Chi. Chị Chi đã sẵn sàng cho những câu hỏi về 5 cấp độ kim cương chưa? Chị đã sẵn sàng và cũng xin nói lời cảm ơn chị La Khuê, và chị La Khuê là coach của Chi và đã tạo ra một cuốn sách rất là thú vị về chủ đề thương hiệu cá nhân, hay còn gọi là nhân hiệu. Thì đây chính là cái concept mà bọn mình sử dụng cho buổi nói chuyện này. Cảm ơn chị La Khuê đã cung cấp cái framework này để Chi và An sử dụng cho ngày hôm nay. Chúng ta sẽ bắt đầu với câu hỏi đầu tiên về cấp độ đầu tiên của kim cương. Vì cuốn sách thì hiện giờ không còn bán trên thị trường nữa và chưa được tái bản, vì thế nên mình xin phép sẽ đọc lại những concept này, những cấp độ kim cương này trước khi đi vào câu hỏi. Cấp độ kim cương, cấp độ thứ nhất là kim cương trong đá, hay còn có tên khác là anh hùng thầm lặng. Đây, mặc dù được công nhận là một chuyên gia bởi khách hàng và nhân viên, bởi đồng nghiệp nữa, nhưng những người ở cấp độ thứ nhất họ không nổi tiếng ở bên ngoài công ty hay tổ chức. Khi chúng ta nói đến chị Chi thì chúng ta biết đến thương hiệu The Present Writer vốn là một blog cá nhân, một blog rất có uy tín và có nhiều lượt xem. Thì như em được biết, thỉnh thoảng chị có nói là trước đây chị từng có một blog khác, trước đây chị từng có blog cũ, và chị cũng đã từng thử viết một blog bằng tiếng Anh. Thì em tò mò là những blog trước đây của chị Chi nói về điều gì, và những blog đó thiếu điều gì để có thể thành công được như The Present Writer. Cảm ơn An. Thì khi mà mình nói về
cấp độ đầu tiên của kim cương ấy thì mình cảm thấy rằng là có rất nhiều anh hùng thầm lặng đang trong cuộc sống của mình, cũng như là trong những công ty, những tổ chức, ở trường học. Các bạn có những bạn nào mà học giỏi, hoặc là những người mà làm việc rất là mẫu mực, những người mà rất có uy tín trong công việc và họ đóng góp cho cái công việc cá nhân của mình hoặc là các công việc ở trong tập thể rất là cụ thể của mình, thì đấy là những cái người ở mức độ kim cương đầu tiên là anh hùng thầm lặng. Thì bản thân mình cảm giác như mình cũng bắt đầu cái hành trình của mình từ một con người zero lên hero, tức là mình là một nghiên cứu sinh và mình rất là thích các cái chủ đề về viết lách. Từ khi mình còn là sinh viên tại Việt Nam thì mình đã viết rất nhiều, và mình hồi đấy viết những cái blog như 360 độ này, rồi Blogspot này, The WordPress cũng có rất nhiều blog chứ không phải một blog. Chị nghĩ là chị đã viết phải đến 4-5 cái blog rồi. Thì cái lý do tại sao mình viết blog ấy là bởi vì là mình có rất nhiều điều mình học được ở trong cuộc sống và trong công việc. Khi mình đi học ở trường này thì mình học được kiến thức hay này, hay là mình đến thực tập chẳng hạn, mình thấy được cái hay và mình rất là muốn viết lại cái đấy để chia sẻ với những người khác. Mình nhận ra rằng nếu có ai đấy mà nói cho mình điều này từ trước ấy thì mình sẽ không phải trải qua những cái khó khăn đấy. Thế nhưng mà bởi vì khi mình bắt đầu viết blog thì cái nhóm người đọc được nó rất là ít ấy, rồi là mình có chia sẻ trong nội bộ bạn bè mình đọc cái đấy thôi thì mọi người thấy là hữu ích, thì nhưng mà nó rất là âm thầm là vì thế. Chi lập ra The Present Writer thì đấy là cái blog đầu tiên ấy mà bắt đầu thành công và lâu dài. Thì trở lại câu hỏi của An là có điều gì từ những cái blog cũ mà khiến nó bị sập và không có sự lâu dài đến The Present Writer, thì bởi vì là cái tư tưởng của mình khi đó. Đầu tiên khi mình có những cái blog ngày xưa 360 độ, Blogspot hay là WordPress, những cái nền tảng miễn phí, thì mình cũng không có đầu tư tên miền hay gì cả. Mình chỉ sử dụng đúng cái miễn phí của họ và mình thay một cái tên cho một cái tên của mình vào chẳng hạn. Thì cái cảm giác của mình khi đấy là mình không có cái sự chuẩn bị là đây là một blog mà mình sẽ đầu tư lâu dài, đây là cái công trình của mình, là một cái gì đấy mà mình muốn đóng góp bên ngoài cái nhóm người bạn của mình, bên ngoài nhóm ở trường, ở lớp, nhóm ở chỗ làm, nhóm ở chỗ thực tập. Mình không có cái sự định hướng rằng là nó sẽ làm một cái gì đấy lớn hơn chính mình ở hiện tại. Thế do vậy là mình mở ra được nhanh thì mình cũng đọc nó được nhanh, mình đặt lên được thì mình đặt xuống được rất là dễ dàng, thì mình không có cái sự đầu tư. Thì khi mà Chi mở ra The Present Writer thì mình cảm thấy là mình rất là muốn làm một cái gì đấy lâu dài và xây dựng nó thực sự là như là một cái, khi đấy thì mình cũng không có cảm giác, mình chỉ muốn là mình rất là muốn làm một cái gì đấy và mình rất là muốn làm nó thực sự nghiêm túc á. Thì khi đấy thì mình bắt đầu thực hành những cái kiến thức, ví dụ như là mình tạo ra một website hoàn chỉnh này, rồi mình mua host riêng á, rồi mình có đặt cái tên miền là thepresentwriter.com chứ là không phải là .wordpress.com hay .blogspot.com, tức là nó cái tên miền ngắn gọn và nó được host, có cái đơn vị host riêng, rồi là mình có xây dựng cái website để làm sao đấy mà mình được toàn quyền, mình dịch chuyển, mình toàn quyền, mình xây dựng lên cái ngôi nhà đầu tiên của mình. Thì đấy là cái câu chuyện về cái tầm nhìn của mình, bởi vì mình không có cái tầm nhìn và cái sự nghiêm túc ấy. Mặc dù cái tâm ý của mình là luôn là chia sẻ, nó vẫn là chia sẻ, nhưng mà cái tầm nhìn của mình nó hạn chế. Đấy là cái lý do tại sao mà cái blog trước nó như là những người anh hùng thầm lặng ấy, nó chưa được đến cái mức độ kim cương tiếp theo như là The Present Writer. Em cảm ơn chị Chi đã chia sẻ về những tháng ngày người hùng thầm lặng. Em cảm thấy rất là nhiều người nói về thành công của họ, nói về con đường của họ, nhưng mà không nói về những thứ mà họ đã làm trước đó, những thứ mà bây giờ chúng ta không bao giờ có thể thấy được, những cái nền tảng đã đưa họ được đến đây. Và sau cấp độ kim cương đầu tiên thì chúng ta đến với cấp độ kim cương thứ hai. Mình xin phép đọc định nghĩa của cấp độ kim cương thứ hai, đó là kim cương thô, hay còn có tên khác là nghệ sĩ địa phương. Mức độ nổi tiếng của họ bắt đầu lan ra bên ngoài ranh giới của một công ty hay tổ chức. Những người này có thể đến từ các doanh nghiệp mới nổi. Họ bắt đầu tham gia các hoạt động có tính chất quảng cáo như nói chuyện hay viết blog. Họ giống như một nghệ sĩ địa phương được biết đến trong phạm vi một cộng đồng vừa và nhỏ. Theo như em được biết, chị đã viết The Present Writer blog được 6 năm kể từ khi chị mới bắt đầu mở blog với host và tên miền như chị vừa nói. Thì cái khoảng thời gian để mà đi từ cấp độ 1 đến cấp độ 2 thì nó đã kéo dài khoảng bao lâu ạ? Câu hỏi rất thú vị, bởi vì là cái thời gian ấy nó
có tính chất tương đối. Tại vì khi mà mình mở ra blog The Present Writer thì những bài viết đầu tiên mình biên tập lại từ những bài viết blog cũ, blog mình đã không còn hoạt động nữa. Do vậy là nó nhận được cái kế thừa của những cái năm tháng mà mình có viết nhưng mà mình không thực sự là đầu tư nghiêm túc. Đó, thế nên là những cái bài viết đầu tiên mình viết thì bắt đầu có sự hưởng ứng, bởi vì là mình chọn những cái bài mà hay nhất và đã có sự hưởng ứng khi mà mình còn chưa là ai hết. Thì mình thấy là nó bắt đầu có những bạn theo dõi, nhưng mà tất nhiên là rất là ít ỏi. Thì nghĩ là có một thời gian đầu tiên thì mẹ mình là khán giả trung thành nhất của cái blog đấy. Thì đến khi mà mình viết được khoảng đến tầm tháng thứ 3 thì mình có bài viết viral đầu tiên, là bài viết có tiêu đề là tại sao tôi sống theo chủ nghĩa tối giản. Thì đấy là bài viết nói về cái quyết định của mình để theo đuổi lối sống tối giản, minimalism. Thì cái câu chuyện tại sao mình viết cái bài viết này ấy, bởi vì là mình rất là thích đọc về lối sống tối giản, và cái thời điểm đấy mình đã sống tối giản được hơn 1 năm rồi. Thế nhưng mà khi mình xem những cái bài viết hay là mình search cái từ tối giản bằng tiếng Việt ấy, thì lại hầu như không có một bài viết nào bằng tiếng Việt trọn vẹn về chủ đề này. Có những người dịch lại từ tiếng Anh, hay là có những cái bài phỏng vấn hoặc là những cái bài kiểu cũng là dịch ấy, nhưng mà bài phỏng vấn ấy, những cái kiểu như case study, những cái nhân vật riêng lẻ về chủ nghĩa tối giản, nhưng mà chưa có một bài viết Việt nào về chủ nghĩa tối giản, và chưa có một nhân vật nào thực sự sống tối giản và là người Việt. Cho nên mình cảm thấy rất là ngạc nhiên ấy, mình cảm thấy là tại sao lại không có, hoặc là không có ai viết, hoặc là mình không có kiếm được giỏi được như mình nghĩ. Nhưng mà hồi đấy mình đã là nghiên cứu sinh, tiến sĩ về nghiên cứu là thế mạnh của mình, nên mình tin là mình có thể tìm kiếm được nội dung thông tin đúng. Nhưng mà thành ra cái thứ hai mình nghĩ rằng chắc là người Việt không biết có quan tâm đến chủ đề này không ấy, nên là có thể là mình viết ra cái chủ đề này người ta lại không hưởng ứng thì sao, tại sao chỉ có mỗi mình là người đầu tiên kiếm tìm cái chủ đề này. Thế nhưng mà mình vẫn quyết định viết, cho nên là cái định hướng viết cái bài đấy là tại sao tôi sống theo chủ nghĩa tối giản, tức là tôi chứ không phải là người khác, và không phải là cái định nghĩa về cái lối sống tối giản nói chung. Thì đấy là cái bài viết đầu tiên được với sự hưởng ứng rất là lớn ấy, mọi người bắt đầu share cái bài viết đấy rất là nhiều, và mình thức dậy một đêm mình cảm thấy choáng ngợp vì cái độ share, và choáng ngợp hơn là rất nhiều cái kênh khác họ đăng tải lại bài viết hoặc là copy bài viết các thứ ấy. Thì đấy là cái lúc mà mình nhận ra mình lại phải thêm cái trang bản quyền ở trong đấy, trong blog của mình ấy. Tại vì trước nay thì mình không có người cũng copy cái phần viết của mình, chưa đến cái mức độ như vậy ấy. Và đấy là cái lúc mà mình nhận ra đây chính là cái hiệu ứng lan tỏa, đây là chính là cái hiệu ứng viral, và đấy là cái thời điểm mà mình được mọi người biết đến nhiều hơn, ra ngoài phạm vi ở trường học, khi đấy là còn là nghiên cứu sinh, hay ra ngoài phạm vi trong cái nhóm mà biết là mình có một cái trang blog nói về giáo dục và cuộc sống. Khi nãy chị có nói về việc là chị rất là tự tin về việc chị là nghiên cứu sinh nên chị có thể tìm được thông tin đúng. Thế nhưng mà blog của chị thì cái thứ mà xây dựng nên được blog chính là kỹ năng viết của chị, chính là những bài viết của chị. Thì vào cái thời điểm nào thì chị biết là khả năng viết của mình đủ để mình luyện kim cương ạ? Thực ra thì viết luôn là một cái mà nó ở trong huyết quản, trong mạch máu của mình. Mình sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống viết, 3 đời làm người viết. Ông bà mình đều là nhà báo, mẹ mình là nhà báo, ba mình cũng làm ở trong ngành viết lách. Và đến đời của mình thì mình học chuyên văn, 12 năm học chuyên văn. Thì khi mà mình đi học chuyên văn thì mình chỉ nghĩ là mình giỏi cái môn đấy. Tức là mình rất là thích được đi học, rồi thích bình giải, thích lý luận văn học. Mình cũng phải viết tốt thì mình mới được học được ở chuyên văn, và mình có ở trong đội tuyển văn quốc gia. Thế nhưng mà cái viết khi đấy nó rất là khác. Viết khi đấy là mình viết cảm xúc dựa trên một bài văn của người khác, chứ không hẳn là sáng tạo. Nó vẫn là viết, nhưng mà là viết không phải thực sự là từ cái trải nghiệm của bản thân mình, và không phải viết dựa vào cái gì mà mình từ không đến có. Cái đấy, cái viết để mà lý luận bình giảng văn học là mình dựa vào cảm nghĩ của một tác giả, một bài viết nào đấy khác. Do vậy mình luôn nghĩ là mình có khả năng viết, nhưng mà mình nghĩ rằng là đấy là mình thích môn văn. Rồi sau này khi mình trở thành nghiên cứu sinh thì mình viết bài nghiên cứu, thì nó cũng là tổng hợp những cái bài nghiên cứu khác, và mình viết ra cái nhận định của mình. Đó. Thì đấy cũng là một kiểu viết khác. Nhưng mà khi viết blog ấy, nó lại khác. Khi viết blog là mình viết nhiều hơn về cái trải nghiệm cá nhân của mình, và mình viết cái cảm xúc cá nhân. Tức là cái chất liệu ấy không phải là cái chất liệu của người khác, mà là chất liệu từ chính cuộc sống của mình. Có những blogger khác thì họ không
theo cái phương pháp đấy. Ví dụ có những blogger khác thì họ viết cũng hệt như là họ viết văn, khi đang học họ viết review sách này, review thơ này, hoặc là có những blogger khác thì họ cũng tổng hợp những cái bài nghiên cứu, cũng như là researcher, như là người làm nghiên cứu. Nhưng mà cái phong cách viết của Chi là Chi viết dựa vào những cái trải nghiệm cá nhân của mình, thế do vậy là nó khá là khác. Thì trở lại câu hỏi của An là khi nào thì mình biết rằng là kỹ năng viết là một kỹ năng mà mình là cái kim cương của mình, thì mình luôn luôn biết là nó là một cái gì đấy rất đặc biệt, đấy là cái món quà của mình ấy. Do vậy là cái blog của mình có tên là The Present Writer, thì chữ present có nhiều ý nghĩa, nhưng trong đấy là ý nghĩa là món quà. Thì mình nghĩ rằng đây là cái món quà mà ông trời giao cho gia đình mình ấy, và mình may mắn là mình được kế thừa. Thế nhưng mà có một cái câu chuyện rằng là trong suốt cái thời gian mà mình học chuyên văn rồi sau này ấy, thì mình theo đuổi môn văn, nhưng mà môn văn luôn luôn mang lại cái nỗi đau cho mình ấy. Ví dụ như là ở trong gia đình của mình thì mọi người luôn luôn nói rằng là theo nghiệp viết là một cái nghiệp mà không kiếm được nhiều tiền. Và thực tế thì gia đình mình kiểu làm việc rất chăm chỉ, nhưng mà cũng không phải là một gia đình giàu có. Và đấy là cái lý do tại sao mà theo ngành văn thì nó không phải là một cái ngành mà kiếm được nhiều tiền. Thì đấy là một cái phần cái nỗi đau khi mà trưởng thành. Sống với một gia đình mà cực kỳ sống với tình yêu, với một cái bộ môn và cái việc viết lách, nhưng mà không sung túc. Rồi sau này khi mình thi đội tuyển văn thì có rất nhiều cơ chế thay đổi, cho nên là cái năm mà mình được vào đội tuyển văn thì không được tuyển thẳng, tức là không được có cái lợi ích lớn của việc thi môn văn. Rồi là mỗi một lần mà mình cảm thấy rằng mình thành công với môn văn ấy thì nó lại lấy đi của mình những cái khác, lấy đi thời gian học môn toán, lấy đi thời gian học môn tiếng Anh ấy. Tức là nó luôn luôn mang lại cho mình bên cạnh cái tình yêu là một cái sự mất mát và cái nỗi đau và cái sự trăn trở ấy, là mình đang theo đuổi một cái mà nó có thể không có tương lai. Thế nhưng mà càng về sau này, đặc biệt khi mình học nước ngoài ấy, thì mình nhận ra rằng là mình luôn luôn trở lại với việc viết lách khi mà mình gặp khó khăn. Ví dụ như là khi mà mình gặp giáo sư, mình nói về ý tưởng là mình muốn cộng tác nghiên cứu với giáo sư chẳng hạn, thì có thể giáo sư chưa kịp biết mình là ai, thậm chí chưa đọc những cái gì mình viết, chưa nói chuyện, nhưng mà thấy mình là người nước ngoài, là châu Á này, nói giọng tiếng Anh không phải là người bản ngữ này, thì non nớt mới từ nước ngoài sang, thì kiểu giáo sư kiểu từ chối, hoặc là người ta kiểu rất là phớt lờ, hoặc là người ta nói những cái câu mà biết là người ta kiểu không trân trọng mình ấy. Thế là trong đầu mình nghĩ rằng là ok tôi thấy rồi, tôi sẽ về nhà, tôi sẽ viết một bức thư. Đó, lúc nào cũng là tâm thư, bởi vì mình biết là mình có thể không giỏi để mà nói trước mặt người khác, nhưng mà mình giỏi viết. Tôi sẽ về, tôi viết một bức thư để cho thầy, cho cô biết là tôi là ai. Chị luôn luôn về và chị viết thư, hoặc là chị viết bài nghiên cứu và chị kèm cùng với bức thư đấy. Và thái độ mọi người luôn luôn thay đổi 180 độ. Bắt đầu từ không biết đến biết, bắt đầu từ coi thường đến trân trọng, bắt đầu từ phân biệt đối xử đến đối xử công bằng. Thì đấy là một cái điều mà mình nhận ra. Và sau này ấy, thì mình tiếp tục viết tâm thư rất nhiều thứ, viết tâm thư xin học bổng này, viết tâm thư để sau này mua nhà này, hay là viết tâm thư để giới thiệu cho học trò của mình, giới thiệu cho những cái người mà mình muốn nâng đỡ trong cuộc sống này, giúp được cho họ. Thì sau này mình nhận ra rằng là mỗi khi mình ngồi xuống viết ấy, thì điều tốt đẹp sẽ xảy ra. Nó có thể là điều tốt đẹp cho mình, có thể là điều tốt đẹp cho người khác, nhưng mà luôn luôn là một cái điều gì đấy khiến cho thế giới vận động. Và mình cảm thấy rằng là đây chính là cái viên kim cương, là cái món quà của mình. Cái mà mình lúc mà mình ngã thì mình luôn luôn mình biết là có cái rất quý giá, và có một cái rất cứng mà kiểu cả vũ trụ đập vào thì nó vẫn không vỡ. Đấy là cái rất là sáng của mình, và mình luôn luôn mình có thể ôm nó, mình chạm đến nó và mình sử dụng nó. Thì đấy là cái điều mà mình nghĩ là ok, mình có thể mình không biết tương lai với nghề viết thế nào, nhưng mà mình biết rằng đây là cái điều mà đặc biệt về mình, và mình có thể dùng nó để mang lại cái điều gì đấy có ích cho mình và cho xã hội. Wow, em cảm thấy những chia sẻ của chị cũng rất là sâu sắc và cá nhân ấy. Khi mà nghe chia sẻ của chị về việc là làm thế nào mà chị biết được cái việc viết là kim cương của mình, là món quà của mình ấy, thì em thấy có những cái giai đoạn mà mọi thứ rất là vô tư. Cái việc mà mỗi khi mà mình viết thì điều tốt đẹp sẽ xảy đến. Và chị luôn viết rất nhiều, viết là cái trục chính mà cuộc sống của chị xoay quanh việc đó. Thế nhưng mà khi mà chúng ta lên đến cấp độ tiếp theo, đến cấp độ kim cương tiếp theo, cấp độ số 3, thì em có cảm giác như là cái sự trong sáng này nó sẽ thay đổi. Cấp
cấp độ thứ 3, kim cương được định hình mặt cắt, hay còn có tên khác là ngôi sao đang lên. Danh tiếng của những người này bắt đầu được mở rộng, thậm chí ở phạm vi quốc gia. Họ giúp doanh nghiệp của mình nổi tiếng và thu được phí cao hơn. Thì có một điều khá là thú vị là thật ra em biết về cuốn sách của chị La Khuê, cuốn sách Tôi Chọn Là Kim Cương, khi xem story của chị Chi. Và em rất là ấn tượng với 5 cấp độ kim cương trong concept của chúng ta ngày hôm nay, bởi vì em đọc được một story của chị Chi. Trong đấy thì chị Chi có nói là hiện giờ mình đang ở cấp độ thứ 2. Đây là một story mà chị Chi viết từ năm 2020, tức là kim cương thô đó, cấp độ thứ 2. Mình cố gắng trong 5 đến 10 năm nữa được lên cấp độ thứ 3. Thế nhưng mà bây giờ chúng ta đang ở năm 2023 và chị Chi thì đã qua cấp độ thứ 3 rồi mọi người ạ. Vì thế nên là em có một câu hỏi dành cho chị. Đây cũng là một điều mà chị đã từng nói trong podcast. Đó là cái câu nói là thứ gì đưa được mình đến đây thì sẽ không đưa được mình đi xa hơn nữa. Thì để đi từ viên kim cương từ cấp độ thứ 2 rất trong sáng, đầy đam mê, đến cấp độ thứ 3 thì chị đã phải bỏ đi những điều gì ạ? Trước khi nói về chuyện bỏ đi điều gì thì chị sẽ nói việc là thêm vào điều gì để mình từ cấp độ thứ 2 lên cấp độ thứ 3. Thì sau một thời gian mà mình viết blog á, thì mình bắt đầu tổng hợp lại những cái bài viết blog về chủ nghĩa tối giản và có một vài lời mời để làm sách, để xuất bản sách. Tại vì là mình nhận ra một cái điều thú vị đấy là khi mà mình làm blog á, thì cái việc mình viết blog thường xuyên ấy, nó khiến cho mọi người nhận ra rằng là mình có khả năng viết được một cuốn sách, bởi vì là mình đã viết một cái miễn phí mà mình lại có thể viết được đúng deadline như thế, thì đương nhiên là mình sẽ có đủ tư liệu và có cái kỷ luật để mình viết một cuốn sách. Và từ đó thì mình nhận được một lời mời mà mình đồng ý là viết cuốn sách về tối giản. Thì đấy là cuốn sách đầu tay của mình, có tên là một cuốn sách về chủ nghĩa tối giản. Sau khi cuốn sách được phát hành thì mình bắt đầu được nhiều người biết đến hơn, bởi vì là cái cuốn sách thì nó được phát hành rộng rãi trên toàn quốc. Thì trước đây thì mình viết blog thì thường là những bạn trẻ, đúng không? Thì mới biết. Còn khi mà sách ra thì những cô, các bác, rồi thậm chí bà, ông bà già cũng có thể tìm kiếm những người lớn tuổi cũng đọc sách của mình và giới thiệu cho các bạn, các cô cháu. Thì mình cảm thấy là cái việc ra sách khiến cho thương hiệu của mình nó bắt đầu được biết đến một cách chính thống hơn. Mình được biết đến như là một tác giả sách bên cạnh là một blogger. Thì đấy là cái con đường đầu tiên. Thì sau đấy thì trong cuộc sống của mình có một số biến cố, rồi sức khỏe thể chất và tinh thần đi xuống, rồi sự nghiệp của mình càng dành thời gian cho sự nghiệp nghiên cứu hơn, rồi mình sinh con nhỏ. Thì có một thời gian mình ngưng, mình không viết nữa, rồi mình quay lại. Thì cái thời gian khi mình quay lại thì nó cũng giống như cái thời gian mà mình từng bỏ cái blog cũ và mình quay lại với cái blog mà nó chính thống, nó hoàn chỉnh hơn ấy. Thì cái thời gian khi mình quay lại, mình cũng quyết định là bây giờ khi mình quay lại với The Present Writer thì mình có thể thêm vào cái gì để nó đi thêm một bước nữa. Chứ mình không mình lại quay về cái phiên bản cũ của mình thì coi như mình không học được gì trong cả cái quá trình đấy. Và cái quá trình mà mình ngưng viết blog mình trưởng thành rất là nhiều, và mình rất là nhớ cái việc viết, và mình rất là nhớ cái việc được sáng tạo. Thì khi mà mình có cái lý do lớn hơn để quay lại, trước đây chỉ là vì vui thôi, sau đấy thì mình nhận ra là mình cần phải có nó để cho cuộc sống của mình ý nghĩa hơn. Thì mình quay lại thì mình quyết định là ra kênh YouTube và kênh podcast. Thì khi đấy thì mình mới phát hiện ra rằng là không phải nhiều người đọc blog, mà rất nhiều người khi đấy là xem video và nghe podcast. Bởi vì cái việc mà xem video nó giúp cho mọi người cảm thấy gần mình hơn và hiểu hơn về cái chia sẻ của mình. Thì bởi vì mình viết blog hồi đấy mình đã viết được phải đến tầm 5 năm rồi. Thế nhưng mà 4-5 năm rồi, nhưng mà kiểu mọi người chưa bao giờ nghe giọng của mình, và kiểu chưa bao giờ nhìn thấy Chi Nguyễn, chưa hề nhìn thấy tác giả, chỉ có qua ảnh thôi. Thì khi mình bắt đầu đăng những cái video đầu tiên, mọi người đây là Chi giọng như thế à, kiểu mọi người cảm giác như giọng văn của Chi là rất là nghiêm túc ấy. Thì kiểu bạn là một người rất là già dặn và rất là cứng rắn, nhưng mà mình không phải là một người như thế, nên mọi người rất là ngạc nhiên. Và nó cũng khiến cho mình nhận ra là cái việc mà mình sử dụng những cái nền tảng khác, có những cái yếu tố khác nó hỗ trợ thì giúp cho mọi người gần mình hơn. Và cái quan trọng không phải là mình viết cái gì, mà cái quan trọng là cái thông điệp của mình là như thế nào. Thì mình thấy là cái
video và podcast nó giúp cho cái thông điệp ấy đưa ra rộng rãi hơn. Ví dụ ở video thì mình có thể, ví dụ trên blog mình nói về việc là làm sao để làm việc hiệu quả chẳng hạn, thì trên video mình có thể ví dụ minh họa mình làm như thế nào trong cuộc sống của mình cụ thể như thế nào. Còn trên podcast thì trước đây mình cũng tâm sự những cái câu chuyện rất cá nhân ở trên blog, nhưng mà trên podcast thì mình kể lại câu chuyện đấy bằng giọng của mình, thì mình cảm thấy rằng là nó đưa cái câu chuyện, nó đưa cái thông điệp đấy đến lâu hơn, đến dài hơn và đến nhiều người hơn, chạm vào trái tim của nhiều bạn hơn. Thì cũng có nhiều bạn khi mà xem một cái video và nghe cái podcast mà mình đọc lại hay là mình miêu tả lại, minh họa lại, nó từng minh họa rất nhiều cái video podcast mà mình sử dụng cái nội dung cũ của blog ấy, thì các bạn có rất nhiều bạn nói rằng là em đã đọc cái blog này rồi, nhưng mà phải đến khi em xem video, phải đến khi em xem podcast thì em mới cảm thấy hiểu rõ được cái dụng ý của chị ở trong cái nội dung này. Thì đấy là cái mà mình thêm vào để giúp cho mình đến một cái level tiếp theo. Do vậy là ở trong cái câu chuyện mà An có kể thì mình có viết cái story ở trên Instagram nói rằng là mình nghĩ là 5 đến 10 năm nữa thì mình mới đạt được cái vị trí tiếp theo. Đấy là bởi vì là khi đấy là mình chỉ có một blog thôi mà mình chưa đi thêm những cái nội dung khác. Cái điều mà mình cảm thấy bất ngờ là khi mình bắt đầu thêm những cái mà trước đây mình cũng đã từng nghĩ là mình có thể thêm, nhưng mình có rất nhiều nỗi sợ mình không nói giỏi cho ống kính, rồi mình không xinh đẹp, rồi giọng của mình không hay, mình bị ngắn lưỡi này, rồi là mình không có tiền để đầu tư những cái thiết bị công nghệ đấy thì mình không dám để làm, hoặc là mình không có thời gian. Tại mình có rất nhiều cái nỗi sợ và những cái khiến cho mình ngăn cản mình làm cái ý tưởng đấy. Thì khi mà mình bắt đầu quay trở lại và thêm một bước nữa, thêm những cái ý tưởng mới thì mình bắt đầu lên được cái level tiếp theo. Nhưng mà trong số đấy thì tức là mình cũng phải từ bỏ rất nhiều thứ. Thì đầu tiên ấy, khi mình còn nhỏ ấy, ý là cái thương hiệu của mình còn nhỏ ấy, thì mình có thể được có cái điều kiện để mình trả lời từng comment một. Thì An cũng là một trong những người comment đầu tiên ở trên blog về một cuốn sổ mà sau này chúng ta lại trở thành một team để có thể sản xuất ra cái phiên bản riêng của chúng ta về cuốn sổ. Thì An cũng biết là Chi trả lời từng comment một, và những cái email nào mình cũng cố gắng trả lời, và comment nào mình cũng reply hoặc là like hoặc là thả tim. Thì mình rất là thích tương tác với độc giả của mình như vậy. Thế nhưng mà khi mà mình đã trở nên quá là lớn rồi thì mình không thể nào mà mình trả lời từng comment, hay là mình cũng không thể nào trả lời từng email một. Nếu mà mình làm như thế toàn bộ ấy thì mình sẽ cực kỳ là kiệt sức. Mình cực kỳ kiệt sức, có một giai đoạn mình cực kỳ kiệt sức vì mình rất là tham, mình muốn là mình lớn như vậy nhưng mà mình cũng phải chăm sóc với từng bạn một, như khi mình còn là một cái thương hiệu nhỏ ấy, nó lấy đi cái thời gian của mình để tạo ra những cái mới hơn ấy. Thế thì sau này mình cũng phải kiểu cố gắng là thay đổi tư duy để mình tìm những người khác giúp cho mình, những người mà giúp trả lời một phần những cái comment hoặc những cái câu hỏi mà lặp đi lặp lại này, hay là mình bắt đầu có hệ thống là ví dụ như là gặp câu hỏi này thì mình sẽ trả lời như thế nào này, rồi là dần dần có rất nhiều đối tác tìm đến mình. Thì trước đây thì mình rất là ít đối tác, thì có những đối tác nào mình cũng rất là trân trọng, rồi mình trả lời có với rất nhiều người, rồi thậm chí mình làm miễn phí đó. Thế nhưng mà khi mà mình làm một thương hiệu lớn hơn rồi thì mình phải có sự chọn lọc hơn, mình phải từ chối rất nhiều cơ hội mà có thể rất là tốt nhưng mà mình không có điều kiện làm, hoặc là mình không có điều kiện làm đến mức độ mà mình mong muốn này. Rồi là bởi vì bây giờ mình có team hỗ trợ cho mình để mình có thể có cái nội dung nó tốt hơn, nó đẹp hơn, nó hay hơn này, nó có chiều sâu hơn, tiết kiệm thời gian hơn cho mình, thì mình cũng cần phải có một cái chi phí để giúp cho mình hoạt động, giúp cho The Present Writer được hoạt động một cách bền vững hơn. Rồi là mình cũng phải nói không với một số thứ mà trước đây đối với mình nó là rất là đơn giản ấy. Ví dụ như là thấy một cái cốc trà đẹp, ok chụp hình đăng lên mạng xã hội. Hôm nay tự nhiên ngồi với An thấy xinh, hai đứa selfie đưa lên, xong rồi không có caption hoặc chỉ để là mai ngày rất đẹp. Nhưng đấy là một cái mà mình rất là thích khi mình mới làm blogger, bởi vì là mình rất thích lưu giữ khoảnh khắc. Bây giờ mình rất là thích, nhưng mà bây giờ cái việc mà mình chia sẻ lên mạng xã hội nó phải có cái sự cân nhắc hơn. Chẳng hạn như là ví dụ mình đăng một cốc trà lên thì mọi người sẽ cốc trà này chị mua ở đâu, có phải là tài trợ cho chị hãng này không, thì mình sẽ phải suy nghĩ là nó có thực sự phù hợp với cái thương hiệu của mình hiện tại không. Bởi vì có rất nhiều người ta có thể sử dụng hình ảnh và những cái mà nội dung của mình làm ra để
mang lại lợi ích cho họ, mà trong khi đó thì mình chưa chắc là mình đã muốn cộng tác với họ, hay là mình chưa đồng ý để cho họ sử dụng hình ảnh của mình này. Hay là ví dụ như một hình ảnh chụp selfie với An chẳng hạn, thì có thể mọi người sẽ làm phiền An này, thực sự An có muốn là lên một cái kênh mà hàng triệu người theo dõi như thế hay không, thì mình lại phải hỏi là An chị có thể up cái hình selfie của chị em mình chẳng hạn. Thì Chi cảm thấy rằng là cái quá trình mà mình trở thành một cái viên kim cương to hơn ấy, nó cũng khiến cho mình phải tinh hơn, mình lại phải có sự lựa chọn hơn, phải thêm một số thứ để cho nó sáng hơn, nhưng cũng phải mài đi một số thứ để cho nó tinh hơn. Wow, em cảm ơn chị về câu trả lời rất là đa chiều. Mình không chỉ nói về việc bỏ đi, mình còn nói về việc thêm vào. Và mình nói, và chị đã nói rất là nhiều về những cái mà các content creator gặp phải. Và đây là những điều mà nếu như chúng ta chỉ xem họ ở trên YouTube thôi, chúng ta chỉ đọc blog của họ thôi, chúng ta sẽ không bao giờ có thể thấy được. Em vẫn nhớ một cái podcast mà chị có tham gia phỏng vấn, là một bạn phỏng vấn chị. Bạn ấy có nói là một điều mà khiến cho bạn ấy rất là trân trọng, đấy là khi bạn ấy viết email cho chị thì chị là người trả lời chứ không phải trợ lý. Và lúc đấy chị đã nói với bạn ấy là người ta để cho trợ lý trả lời hoàn toàn không phải là bởi vì người ta không trân trọng email của mình, mà là bởi vì người ta cần phải có những người hỗ trợ như thế. Người ta cần phải, trong cái công việc của người ta cần thời gian của họ hay là công sức của họ cần phải dành cho những giá trị lớn về việc sáng tạo ra sản phẩm, tạo ra giá trị. Thế nên là các em đừng nghĩ là bạn trợ lý trả lời thì có nghĩa là họ không quan tâm. Chị không nhớ cái câu trả lời đấy, nhưng mà chị nghĩ là đấy là đúng là cái mà chị tin vào. Và chị thấy rằng là đấy là cái hiểu lầm của rất nhiều người về content creator, là người ta phải chủ động nắm tay mình, người ta phải ký vào sách cho mình, người ta phải trả lời, chính là người ta trả lời từng tin nhắn của mình thì đấy là người ta mới quan tâm đến mình. Quan tâm có rất nhiều cách quan tâm khác nhau. Mình nói với một người đấy là mình quan tâm một với bạn, nhưng mình nói với nhiều người bởi vì là mình biết rằng là cái vấn đề của bạn gặp phải nhiều người cũng gặp phải, và mình nói với nhiều người để bạn có thể nghe được cùng với họ. Thì do vậy là có thể có những thời điểm mà Chi chủ động tự trả lời email vì mình thực sự là mình cảm thấy là mình có thể giúp và chỉ có mình có thể trả lời được. Nhưng mà đúng là mình tin rằng là nếu mà bạn nhận được cái email trả lời từ trợ lý hay ai đấy thì đấy không phải là vì họ không quan tâm bạn, mà đấy là bởi vì là họ đang làm những cái việc khác mà giúp cho bạn một cách không trực tiếp nhưng mà gián tiếp, và cho những người khác mà nhận được cái giá trị tương đương hoặc là lớn hơn những cái giá trị mà bạn đang mong muốn nhận được từ người làm sáng tạo. Có một cái mở ngoặc thêm, An muốn mở ngoặc thêm, đấy là bởi vì An cũng thuộc team của chị Chi, và An cũng biết chị Hạnh, người trợ lý của chị Chi. Thế nên là An nhận thấy là chị Hạnh là một người cực kỳ tâm huyết, một người rất tình cảm, một người rất hiểu thương hiệu. Và An nghĩ là không chỉ chị Chi mà rất nhiều content creator khác, khi mà họ tuyển team member thì họ cũng tuyển những người rất tâm huyết, những người mà hiểu giá trị thương hiệu, những người đồng chí hướng với content creator. Vì thế nên khi mà bạn được trợ lý trả lời thì bạn cũng được một người rất tâm huyết trả lời, bạn cũng được một người rất hiểu cái định hướng của content creator trả lời cho bạn. An nghĩ là cũng không khác so với cái việc là chị Chi trả lời trực tiếp. Cái quan trọng là câu hỏi của bạn, cái giá trị mang lại cho câu trả lời nó như thế nào. Nhắc đến Hạnh, Chi nhớ một câu chuyện là khi mà Hạnh mới làm công việc là trả lời email phụ cho Chi, là Hạnh thường xuyên trả lời cái email mà câu hỏi nó lặp đi lặp lại. Chị ơi, học tiếng Anh như thế nào? Mình đã có hẳn một playlist học tiếng Anh là chị ơi, làm sao để mua được một cuốn sách của chủ nghĩa tối giản, đã có cái hướng dẫn rồi nhưng bạn chưa tìm vào không thấy thì Hạnh hỗ trợ bạn. Thì trong đấy khi mà bắt đầu làm với Hạnh, Chi với Hạnh cùng tạo ra những cái template trả lời. Ví dụ như xin chào, mình là Hạnh, trợ lý của The Present Writer, và cái câu trả lời thế nào đấy là cái câu trả lời chính mình và Hạnh cùng tạo ra, cái template cùng tạo ra. Cho nên là thậm chí là khi bạn nhận một cái template đấy chính là cái template mà mình tạo ra chứ không phải là người máy. Thì có một bạn ngày trước mình thấy là kiểu bạn ấy nhận trả lời một lần ấy, xong rồi bạn hỏi lại một lần cái ra khác thì Hạnh có trả lời một lần nữa. Thì cái kiểu như là Gmail ấy, họ có cái hệ thống họ tính được, họ biết là cái nào là cái copy paste từ cái cũ ấy.
thì nó đổi màu ấy. Thì, nếu bạn nào dùng Gmail chắc bạn biết, thì khi bạn nhận được cái email đấy thì tùy vào cái ví dụ bạn dùng trên điện thoại có thể không nhìn thấy, nhưng mà trên máy tính thì có thể thấy chẳng hạn. Thì cái đổi màu thì bạn biết là đây là cái template copy paste. Thì bạn có một bạn trong số hàng trăm hàng ngàn bạn thì bạn nhắn lại là mình phát hiện ra là cái email này có một số câu là template, thì mình góp ý là điều đấy nó không chuyên nghiệp. Và Hạnh có forward lại và cảm thấy đấy là một cái nhận xét kiểu không phải tích cực. Thì Chi nghĩ rằng là đấy không phải là một cái, đấy là một cái nhận xét thì đúng là không tích cực thật, nhưng mà đấy không phải là cái quan điểm của mình. Quan điểm của mình là template là cái gì đấy nó rất là chuyên nghiệp, bởi vì cái template nó là cái chuẩn chung ấy, nó thể hiện sự quan tâm với từng người một giống nhau, cái sự bình đẳng giống nhau. Sau đó thì mình sẽ viết cái nội dung cá nhân sau. Thì mình nghĩ rằng là có lẽ là cái tư duy của từng người khác nhau. Mọi người nghĩ rằng có thể không có chào hỏi mà vào luôn câu trả lời, thì đấy là cái gần gũi, đấy là cái người ta quan tâm đến mình. Nhưng mà đấy là chỉ là cái góc nhìn khác nhau thôi. Thì đấy là cái trường hợp cá biệt. Nhưng mà Chi mới nói rằng là chẳng hạn như bạn đã có cùng cái suy nghĩ như thế, thì mình cũng nói với các bạn rằng đấy không phải là cứ khi mà mình hệ thống hóa, khi mà mình template hóa, khi mà mình có team, không có nghĩa rằng là mình không quan tâm đến các bạn creator, không quan tâm đến những người xem, hay là công nghiệp hóa, hay là kiểu tư bản hóa. Cái đấy mình nghĩ là những cái góc nhìn khác nhau, và cả mình không ở cái vị trí đấy và không có cùng góc nhìn đấy thôi. Nhưng mà mình tôn trọng mọi người, và mình phải có những cái quyết định riêng để phù hợp với doanh nghiệp và cái thương hiệu của mình ở cái giai đoạn đấy. Về 5 cấp độ kim cương thì sau khi viết là mình cố gắng trong 5 đến 10 năm nữa được lên cấp độ thứ 3, thì chị Chi đã viết là và nếu thành công thì sự nghiệp còn lại đến cuối đời mình sẽ phấn đấu lên cấp độ số 4. Và cấp độ số 4 là kim cương được xử lý tinh xảo, hay còn có tên khác là ngôi sao hạng A. Định nghĩa của cấp độ số 4 là những chuyên gia này được công nhận và biết tới ở một quốc gia, lèo lái những cơ hội kinh doanh lớn và đòi hỏi mức phí không hề nhỏ cho cả họ lẫn công ty hay tổ chức của họ. Em muốn biết là đối với chị Chi thì bây giờ chị Chi đã ở cấp độ thứ 4 chưa? Cấp độ thứ 4 là cấp độ mà như ở trong cái Insta Story thì Chi có nói rằng là Chi muốn là cả cuộc đời sau này mình sẽ thay đổi cấp độ thứ 4. Thì mình nghĩ rằng là một điều rất là thú vị là mình cảm giác là mình cũng đang tiệm cận được đến cấp độ thứ 4 rồi. Mình không nghĩ là mình đã kiểu lên ngôi sao hạng A, nhưng mà mình nghĩ rằng là ở những cái phần riêng, rất là những cái niche nhỏ của mình ấy, thì mình cũng cảm giác như là mình đã đưa cá nhân mình và cái thương hiệu The Present Writer tới một cái danh sách nào đấy mà ví dụ top 5, top 10 gì đấy. Chẳng hạn như là ví dụ như là công việc chính của mình là giảng dạy và nghiên cứu, thì chúng ta ít khi nói về công việc này bởi vì là nó không phải là một cái việc mà mọi người biết đến, và đặc biệt là mình lại làm ở 2 quốc gia khác nhau. Tức là ở Mỹ thì là công việc giảng dạy và nghiên cứu về chủ đề lãnh đạo giáo dục và giáo dục quốc tế và so sánh. Thì những cái năm trước ấy, thì thực sự là mình cũng bắt đầu xây dựng cái sự nghiệp của mình. Nhưng từ 2 năm trở lại đây, khi mình bắt đầu làm công việc phó giáo sư ấy, thì mình đi hội thảo, mọi người bắt đầu nhận ra mình này. Rồi mọi người bắt đầu đọc những cái bài nghiên cứu mình đã xuất bản từ vài năm trước. Bởi vì là trong giới học thuật thì nó thực sự là tốn rất nhiều thời gian để mọi người biết được những cái đề tài nghiên cứu từ trước ấy. Cho nên là đối với cái việc làm nghiên cứu thì mình cũng cảm giác là mình đang từ cấp độ 3 lên cấp độ 4. Có lẽ mình ở cấp độ 3 nhiều hơn cấp độ 4, tại vì là mình không có cái public space, tức là những cái mà hướng đến cộng đồng lớn như là đối với The Present Writer. Do vậy là mình cảm giác là mình cũng đang với từ cấp độ 3 lên cấp độ 4. Nhưng mà đối với The Present Writer thì mình cảm thấy là mình tiệm cận đến cấp độ 4 nhiều hơn. Tại sao? Bởi vì là ví dụ như podcast của The Present Writer, khi mình xem những cái bảng xếp hạng podcast bằng tiếng Việt ấy, thì luôn luôn ở trong top 5, rồi là top 10 podcast, rồi là những cái blog hữu ích nhất thì mọi người có ghi The Present Writer, rồi video về mảng học tập ấy. Tức là có những cái mảng cụ thể chứ không phải là toàn bộ những cái video YouTuber bằng tiếng Việt, nói tiếng Việt thì là The Present Writer hạng A, mà nó là những cái rất là chuyên môn ấy, rất là những cái niche nhỏ, và đấy là cái điều mà mình muốn. Mình nghĩ rằng là nếu mà mình muốn theo đuổi cái cấp độ 4 trong tương lai thì mình cũng muốn rằng là nếu mà mình
mình là ngôi sao hạng A thì mình sẽ là ngôi sao hạng A trong cái chuyên môn của mình, trong những cái mình là expert, mình là chuyên gia, chứ mình không muốn rằng là trong tất cả mọi người đều biết đến mình, hoặc là tất cả mọi ngành nghề mình là đều là giỏi nhất, hoặc là mình là kiểu ngôi sao hạng A như là một diễn viên mà nhà nhà biết đến, mà mình chỉ nghĩ rằng là mình có thể là ngôi sao hạng A trong cái niche này, trong cái ngành nhỏ về nghiên cứu này, hoặc là trong cái mảng về học tập này, trong cái cộng đồng The Present Writer ở đâu đấy trên thế giới, thì mình nghĩ là mình đang tiệm cận đến cái hướng, tức là hướng đi lên nhưng mà cũng là đi về chiều sâu hơn. Khi mà mình lên đến cấp độ thứ tư thì sẽ có một điều mà mình gọi là sao nhỉ, không thể tránh khỏi. Đó là lúc trước khi mà mình nói về cấp độ thứ hai, mọi thứ đều xung quanh việc viết, đến cấp độ thứ ba thì mình cũng đã nói đến việc là bắt đầu phải có những hệ thống mình cần xây dựng lên, và đến cấp độ thứ tư thì mình sẽ không thể chỉ tập trung vào một việc duy nhất, một đam mê, một việc mà chị giỏi nhất nữa. Chị sẽ cần phải mặc một chiếc áo mới, một chiếc áo lãnh đạo, hay là một chiếc áo quản lý, một chiếc áo chủ doanh nghiệp. Thì làm thế nào để chị cân bằng được giữa cái mà mình làm giỏi nhất, cái đam mê của mình là việc viết, và tất cả những vị trí kia, tất cả những công việc kia khi mà mình đang ở cấp độ thứ tư, hoặc là mình đang lên cấp độ thứ tư? Câu hỏi rất là hay, và câu hỏi Chi thường xuyên đặt ra cho bản thân mình. Nhưng mà gần đây khi mà Chi làm bánh, một hôm mà mình đang làm bánh thì mình nghĩ đến câu hỏi này, và mình nghĩ rằng là nó không có sự cân bằng tuyệt đối khi mình đang di chuyển từ mức độ này đến mức độ kia, bởi vì đấy là cuộc sống không có sự cân bằng thì lúc đấy mình đang cân bột. Thì mình đang cân bột thì mình cân được lượng bột với cả lượng trứng và lượng sữa, thì mình thấy là cân bằng tức là hai cái này phải đều nhau. Hai cái này phải đều nhau và riêng rẽ. Nhưng mà thực tế thì không thể. Ví dụ như mình là một chuyên gia, nhưng mà mình cũng là một người mà có tầm ảnh hưởng. Thì mình là chuyên gia thì mình có thể nghiên cứu, viết lách, rồi có thể không ai biết. Nhưng mình là một người có tầm ảnh hưởng thì mình muốn rằng là mình muốn đưa cái thông điệp của mình ra ngoài xã hội, thì mình phải làm video, mình làm podcast, mình đi tham gia là podcast guest của những chương trình khác, rồi mình xuất hiện ở trên những cái chương trình mà nó mainstream mà mọi người biết đến nhiều hơn. Đấy. Thì đấy là, nhưng mà cả hai cái này nó không riêng rẽ mà nó là bổ sung cho nhau. Ví dụ nếu mà mình chỉ là một chuyên gia thôi, mình là một cục bột thôi, thì mình sẽ không, nếu mà mình không có những cái trứng sữa đường nó ngọt ngào thì có thể là chỉ có những người mà thích khô khan số liệu thì thích mình, nhưng mà có những người ta rất là cần mình, nhưng mà người ta lại cần phải bọc một cái dễ chịu hơn, người ta cái thông điệp phải nghe được nó dễ hiểu hơn, thì mình lại không đưa được đến cho người ta. Tương tự thế nên mình đường bột quá, mình màu mè quá thì mình lại không có cái nghiên cứu, những cái số liệu, những cái mà khô khan như thế thì người ta cũng cảm thấy là cũng không có cái nội dung gì người ta theo. Đó, thế là mình nhận ra rằng thế thì cái này thì nó sẽ là cái phô, tức là khi mà mình trộn bột với cả đường sữa thì nếu các bạn làm bánh thì mình sẽ lấy một cái phới và mình phới nó, mình trộn lại này, thì mình nghĩ đấy là cái cách mà mình nên tiếp tục theo có cuộc sống. Và mình đọc được trong cái cuốn sách Big Magic của Elizabeth Gilbert thì cô cũng dùng cái từ fold này, tức là khi mà mình xây dựng một cuộc đời sáng tạo ấy, thì mình không có nghĩa rằng là lập ra kế hoạch là tôi sẽ thành công trong việc sáng tạo như thế kia, cái cuộc sống của tôi thế này và sáng tạo thế kia, nhưng mà mình sẽ fold nó dần, mình sẽ trộn nó dần vào trong cuộc đời của mình. Chẳng hạn như là hiện nay mình đang làm rất tốt công việc nghiên cứu của mình đang làm rất tốt công việc sáng tạo của mình, nhưng mà phải trộn thêm lãnh đạo, mình sẽ trộn thêm từng dần từng bước một. Ví dụ bây giờ mình không thể trả lời được hết email, mình sẽ tuyển thêm Hạnh làm trợ lý trả lời. Ok, mình sẽ phô Hạnh vào, thì mình sẽ chỉ có bắt đầu một với một bạn. Ok, mình sẽ tập luyện cái kỹ năng là mình sẽ mentor một cho một bạn. Ok, mình tiếp tục phô. Thôi chết rồi, bây giờ mình bình thường mình vẫn thiết kế trên Canva, tự mình thiết kế, nhưng bây giờ mình thấy cái thiết kế của mình không được đẹp và mình không có thời gian. Mình sẽ tuyển thêm họa sĩ từ Hà An, thì mình sẽ có 2 bạn, mình sẽ phô tiếp kỹ năng. Bây giờ có 2 bạn thì mình không chỉ là mentoring một, mình sẽ phải có kỹ năng lãnh đạo 2 bạn, rồi mình sẽ phô tiếp những cái kỹ năng khác. Bây giờ mình sẽ phải nói trước công chúng, thì mình sẽ tiếp tục thêm đường, thêm bột, thêm baking soda, thêm bột nở các thứ vào đấy, để mình dần mình thành một cái bánh
mà nó chín được, chứ mình nghĩ là nó không thể nào cái gì nó cũng 50 như thế. Thì khi mà mình đổ hết 50 rồi 25% mình chia đều như thế thì cái bánh của nó sẽ không được hòa quyện ấy, và nó sẽ rất là sượng ở bên trong ấy. Nó có thể nhìn bên ngoài rất là ok nhưng bên trong nó có thể rất là sượng ấy, và đấy là cái điều mà mình nghĩ rằng là nó không bền vững và nó không thật. Cuộc sống nó không bao giờ có sự riêng rẽ, mà mình nghĩ rằng là mình càng lên cao thì cái việc là mình càng sống với cái sự trưởng thành của mình càng thể hiện cái sự trưởng thành của mình thông qua từng nội dung mới là cái điều mà mình đáng làm, mà mình nên làm. Em rất là thích cái tư duy của chị khi mà chị nói về sự cân bằng. Nó khiến cho em nghĩ đến một cái concept mà có một podcaster nổi tiếng của Pháp về kinh doanh, là Aline Bartoli của podcast Je ne peux pas, j'ai business. Nó có nghĩa là tao bận lắm bởi vì là tao đang làm business. Thì cô gái này có nói là sự cân bằng đối với cô ấy là việc như là cân bằng khi đi xe đạp. Tức là nó không phải là một điểm đứng yên, mà nó sẽ luôn chuyển động. Nó sẽ luôn có những lúc mà mình sẽ cần phải nghiêng bên này một tí, lúc mình nghiêng bên kia một tí. Có lúc thì mình sẽ phải đạp nhanh hơn, có lúc thì mình sẽ phải giữ pedal, có lúc thì mình phải phanh lại. Nhưng mà tất cả một cái tổng thể di chuyển đấy nó tạo ra sự cân bằng. Chứ sự cân bằng không phải là đứng một chỗ với cái xe đạp của mình. Nếu mà đứng một chỗ với cái xe đạp của mình thì mình sẽ ngã, không tiến lên. Hoặc là mình sẽ không tiến lên, hoặc mình sẽ phải dắt. Em có một câu hỏi, nó chắc là sẽ thiên về sáng tạo. Đó là em được biết là tác giả Stephen King, một tác giả truyện kinh dị rất là nổi tiếng. Chị rất thích. Bác ấy có chia sẻ là khi mà bác ấy viết thì bác ấy chỉ viết cho một người duy nhất thôi, là vợ của mình. Bao nhiêu năm sau thì khi viết, trong đầu bác chỉ nghĩ đến một người duy nhất, một đối tượng duy nhất là vợ của mình thôi. Thì em không biết là chị Chi khi chị viết thì chị có nghĩ đến một đối tượng như thế không? Và cái đối tượng đấy có phải là cùng một đối tượng khi mà chị ở cấp độ thứ nhất cho đến cấp độ thứ tư hay không? Khi mà mình bắt đầu viết thì vì cái phong cách của mình là mình viết lại cái trải nghiệm cá nhân của mình. Bắt đầu từ ngày đầu tiên, từ cái ngày số 0 khi mình bắt đầu viết cho đến tận bây giờ thì cái đối tượng viết lớn nhất chính là phiên bản trẻ hơn của mình. Mình luôn luôn mình biết rằng là ngày xưa mình ở cái tuổi này thì mình muốn được nghe cái điều gì, có cái lời khuyên nào mà nó khó nghe nhưng ít người nói, nhưng mà ai đấy dám nói với mình và nói một cách nhẹ nhàng, nói một cách nó thông minh, nó dễ hiểu, thì người đấy nó sẽ giúp cho mình được bao nhiêu. Thì chị luôn luôn nghĩ về phiên bản trẻ của mình là cái đối tượng viết của mình, đến mức độ mà có những thời gian mà khi mà chị viết một bài khó thì chị hay nhìn lại cái hình ảnh cũ của mình. Hoặc là gần đây chị vừa mới quay 2 cái video, một cái là lời khuyên cho các bạn tuổi teen và một cái lời khuyên cho các bạn tuổi 20 ấy, thì mình luôn luôn nhìn lại cái hình ảnh của mình khi đấy và mình nghĩ rằng là mình sẽ nói với mình thực sự như thế nào ở cái thời điểm đấy. Thì đấy là cái nhân vật thứ nhất. Nhưng mà khi mình càng ngày càng phát triển rộng hơn ấy, thì mình nhận ra rằng là mỗi một bạn ấy có một cái hoàn cảnh khác nhau. Và vì cái hoàn cảnh khác nhau như thế nên là cái lời khuyên của mình cho phiên bản của mình có thể sẽ không ứng dụng được cho bạn. Đó. Nhưng mà có một thời gian thì chị nghĩ rằng mình chỉ có thể trả lời những cái điều mà mình biết, đối với mình đã trải nghiệm rồi. Do vậy nếu mà các bạn hỏi cái chủ đề hơi chệch hơn, chẳng hạn như là ở đây bạn hỏi là mình rất là hiểu cái lời khuyên của Chi về việc là khi mình kết hôn thì mình sẽ công khai tài chính với chồng và gộp lại tài chính, rồi là hai vợ chồng đồng lòng để xây dựng cái nền tảng tài chính. Nhưng trường hợp của mình thì chồng mình có thể sẽ phật ý, sẽ cảm thấy khó chịu khi nhận ra rằng là lương tháng của mình cao hơn chồng. Đó. Thì cá nhân mình ấy thì mình chưa bao giờ gặp phải tình trạng đấy, vì chồng mình không bao giờ như thế và chồng mình không bao giờ có những cái đấy. Đấy có thể là cái tính cách của anh ấy không đặt nặng cái việc đấy, nhưng mà mình hiểu là có những người khác thì người ta có. Thì cái suy nghĩ đầu tiên của mình là có thể mình sẽ từ chối không trả lời bởi vì là mình không có cái trải nghiệm đấy. Nhưng một mặt khác thì mình lại nghĩ về một cái khía cạnh của một người giảng dạy và người làm giáo dục và người làm nghiên cứu, thì mình đã nhìn thấy những cái case đấy ở trong cái quá trình nghiên cứu của mình và trong cái quá trình mình giảng dạy chưa thì có. Thì với một người làm nghiên cứu và một người làm giáo viên thì mình không thể nào mà nói là tôi từ chối không trả lời câu hỏi này bởi vì là tôi không có trải nghiệm đấy. Thì mình có thể nói với các bạn là trong thực tế thì có những cái trường hợp như thế, và mình có những cái cách khác để mình có thể thuyết phục, hoặc là mình có thể để cho người bạn đời của mình hiểu cái lý do của mình. Thế chẳng hạn như là cái cách mà mình
minh bạch tài chính ấy, hoặc là cái việc mà mình biết là bạn đời của mình có thể sẽ rất là nhạy cảm về vấn đề này, chứ không phải bạn đời như là bạn đời của Tri Nguyễn, tác giả của blog The Present Writer. Thì trước khi mà mình minh bạch thì mình sẽ có những cái bước nào, ví dụ cho bạn ấy đọc blog The Present Writer trước này, hay là nói trước là em muốn minh bạch tài chính không phải là để hạ thấp anh, mà là để chúng ta có cùng một cái mục đích chung đấy. Thì mình thấy rằng là có những cái cách khác mà mình có thể đưa ra cái giá trị cho các bạn, chứ không phải nhất thiết là phải từ mình và viết cho mình. Do vậy là có những cái bài viết khác ấy, thì Chi bắt đầu sử dụng chất liệu từ những người trong cuộc sống của mình. Có những bài viết thì mình viết cho cái người mà không phải là mình, nhưng mà mình thay vì mình nói với họ trực tiếp là đây lời khuyên 1, 2, 3 này, thì mình nghĩ đến họ, mà mình nghĩ là nếu mà họ ở đây thì mình sẽ viết như thế này dành cho họ, nhưng mà mình biết rằng cái bài viết này sẽ có hữu ích cho những người khác nữa. Thì đấy là những cái điều mà mình vẫn hay làm trong cuộc sống này. Có những cái điều mà có những người ấy, mà trong cuộc sống của mình đưa cho họ lời khuyên ấy, mà mình biết là lời khuyên đúng ấy, nhưng mà họ chưa sẵn sàng để nghe lời khuyên đấy, chưa sẵn sàng. Khi học trò đã sẵn sàng thì người thầy sẽ xuất hiện, đúng không? Thì học trò của mình sẽ sẵn sàng thì mình là thầy, nhưng mà mình sẽ không xuất hiện. Mình xuất hiện cũng không học được cái gì hết. Thì thay vì điều đấy thì mình nhận ra có những người như vậy, có những mình có một người trong cuộc sống mình như thế, thì học trò khác có trong cuộc đời. Thì mình là một người thầy ấy, và mình nói với số đông ấy, thì mình có thể thay vì mình nói với một học trò đấy mà học trò chưa sẵn sàng ấy, thì mình sẽ nói với số đông, mình viết lại cái lời khuyên của mình cho những người khác. Thì đâu đấy người ta có học trò khác, người ta có thể không gặp mình bái sư, nhưng mà người ta tình cờ đọc được cái đấy thì họ sẵn sàng, thì mình đã ở đấy và mình đã xuất hiện rồi. Thì đấy là những cái hai cái đối tượng mà Chi nghĩ đến khi mình làm sáng tạo. Rất là thú vị. Em cảm thấy đối tượng của chị cũng phát triển cùng với con đường phát triển của chị luôn. Trước khi đến với cấp độ thứ 5 thì em có một câu hỏi hơi đặc biệt một xíu. Nếu như mà các bạn cũng đã đọc cuốn sách của chị Chi hay là theo dõi blog của chị Chi, thì có một người có tầm ảnh hưởng rất lớn đến con đường của chị Chi, đó là nhà báo Nguyễn Hải, là ông ngoại của chị. Thì em có nhớ một lần mà chị có kể là chị cùng ông đi nhận nhuận bút, và chị tự nói bản thân mình là mình sẽ không bao giờ theo nghề viết, bởi vì thấy nghề viết bạc quá. Cũng giống như những chia sẻ của chị lúc trước khi nói về gia đình và nói về con đường viết văn. Bây giờ thì ông ngoại của chị Chi đã mất. Em tò mò là giả sử bây giờ chúng mình cùng ngồi tưởng tượng ra là có một cơ hội nào đấy, ông ở ngay đây, ở trước mặt chị vào thời điểm này, nhìn chị trong thời điểm này, khi mà tiệm cận cấp độ thứ 4 của Kim Cương, thì chị nghĩ là ông sẽ nói gì với chị ạ? Ông sẽ bảo là cũng được đấy. Ông sẽ bảo cũng được đấy. Sau đó thì ông sẽ xuất hiện với một cây bút để ông xem là in những cái bài blog đấy ra và đưa cuốn sách đây cho tôi để tôi đọc lại xem là có cái lỗi nào không. Ông rất là giỏi, và ông của mình từng là thư ký tòa soạn của tờ Hà Nội Mới, là một tờ báo, một trong những tờ báo lớn nhất ở Việt Nam, và ông làm thư ký tòa soạn nên là một công việc biên tập rất là giỏi. Và ông ngoại mình có một thói quen khi đọc báo hay đọc bất cứ tài liệu gì là luôn luôn cầm theo bút là để sửa và để viết lời nhận bình ở bên lề. Không phải là vì là người ta thuê ông làm hay là gì cả, nhưng mà ông rất là thích, và đấy là một cái thói quen đọc chủ động hoặc tích cực mà sau này mình học được, và nó giúp cho mình rất là nhiều trong quá trình mình làm nghiên cứu. Thì mình nghĩ là ông sẽ rất là tự hào, và ông nói là cũng được đấy, nhưng ông sẽ không nói là rất xuất sắc, mọi người là cũng được đấy. Và ông sẽ rất bất ngờ khi thấy rằng là cái báo có báo điện tử này, rồi là có cái hình thức YouTube, podcast, TikTok đấy, và ông sẽ thấy rất là thích hình ảnh của mình ở trên những cái kênh đấy, bởi vì ông của mình là một người rất là thích nghệ thuật và thích những thứ hiện đại. Ông của mình là một người mà được trưởng thành trong thời kỳ Pháp và cũng có cơ hội đi nước ngoài rất là nhiều, và những thời kỳ mà Việt Nam mình còn rất là khắt khe. Ví dụ như là mẹ mình từng rất là thích mặc quần loe, nhưng mà ở Việt Nam có một thời thì mọi người chỉ được mặc quần ống thẳng thôi. Và ít nhất ở Hà Nội thì mẹ mình có kể rất nhiều kỷ niệm, mà những thời kỷ niệm Hà Nội ngày xưa có những đội dân phòng để chạy theo để cầm cái kéo để cắt quần ống le là thành quần ống thẳng ấy. Thì ông mình là nhà báo khi đấy, mà báo Đảng ấy, thế nhưng mà đã từng phát biểu là tôi thấy con tôi mặc quần đấy rất đẹp,
thì ông mình cũng sẽ thấy rất là thích những cái thứ hiện đại mà mình đang làm. Và mình nghĩ rằng là ở trong một cuốn sách về chủ nghĩa tối giản thì mình có nói rằng là cuốn sách đấy là dành cho ông ngoại của tôi, nhà báo Nguyễn Hải, vì là ông là người dạy cho tôi bài học đầu tiên về sống cho hiện tại. Và nếu các bạn từng đọc cuốn sách thì các bạn cũng biết rằng là ông dạy cho mình bài học đấy bằng cách là nói cho mình trước, báo trước cho mình về cái chết của ông, và mình dành cái năm cuối đời của ông để sống cho hiện tại. Thì mình nghĩ rằng là ông sẽ rất tự hào, và ông sẽ cảm thấy là cái việc mà ông ra đi sớm nó không phải là cái điều gì đấy nó hoàn toàn là mất mát, và nó mang lại rất nhiều điều có ý nghĩa cho Chi và cho những đối tượng các bạn độc giả khác. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến cấp độ thứ 5 của kim cương, cấp độ cao nhất. Kim cương hoàn thiện không tì vết, hay còn có tên khác là siêu sao toàn cầu. Họ có thể là Bill Gates hay là Steve Jobs. Thứ 2, thứ 3. Trong một số trường hợp, tên tuổi của họ gắn chặt với lĩnh vực chuyên môn và những công ty lớn khao khát được hợp tác cùng họ. Em có một câu hỏi, chị Chi có muốn trở thành kim cương cấp độ thứ 5 hay không? Câu hỏi này nếu mà ai hỏi 2 năm trước khi chị đọc cuốn sách này, chị sẽ nói không, chắc chắn là không. Do vậy ở trong cái Insta Story chị mới nói rằng là chị muốn cả cuộc đời chỉ đời cấp độ thứ 4 thôi. Thế nhưng mà có lẽ là 2 năm vừa rồi khi Chi trưởng thành hơn và biết được nhiều người hơn, thì Chi nhận ra rằng là bởi vì cái ví dụ trong sách là Bill Gates và Steve Jobs, thì cho nên là mình thấy là có thể là ai cũng biết đến những người đấy. Nhưng mà có những người chuyên gia ở cấp độ thứ 5 ấy, và mình thấy là mình và hàng triệu người khác biết nhưng mà không phải là toàn cầu biết, chẳng hạn như là tác giả Elizabeth Gilbert, cuốn Big Magic, hay là cuốn Ăn Cầu Nguyện Yêu, Eat Pray Love, hay là tác giả một cuốn sách mà Chi và An đang đọc là Mark Keown, thì từng cuốn sách Effortless và Essentialism chẳng hạn, thì là những cái cuốn sách mà hàng triệu người đọc, New York Times bestseller, nhưng mà không phải là đến mức độ mà tất cả mọi người đều biết là người ta rất là giỏi trong cái lĩnh vực nhỏ của người ta, chẳng hạn như là viết sách về tiểu thuyết này, hay là viết sách về self-help chẳng hạn, hay là làm việc hiệu quả này chẳng hạn. Thì Chi cảm thấy rằng là nếu mà mình muốn đến cấp độ 5 thì mình cũng muốn trở thành một người mà có thể được quốc tế biết đến nhiều hơn. Tại vì là cái lý do tại sao mà mình dùng tiếng Việt ấy là bởi vì cái dụng tâm của mình khi đấy là bởi vì mình đang học tiến sĩ tại Mỹ, và mình cảm thấy rằng là những cái kiến thức rất là hay của mình ở Mỹ thì mình ở Việt Nam mình lại chưa có. Rồi là mình dùng rất nhiều thời gian để mình giảng dạy bằng tiếng Anh. Thế nhưng mà mình lại cảm thấy rằng là bởi vì là một người báo nghiên cứu về bình đẳng giáo dục á, mình muốn rằng là mình cũng có cơ hội để giảng dạy như một cách miễn phí cho các bạn ở Việt Nam. Do vậy mình mới sử dụng tiếng Việt thay vì tiếng Anh hay là tiếng Pháp. Thế nhưng mà trong tương lai, khi mà bản thân mình là một người làm nghiên cứu mà những cái nghiên cứu của mình được mở rộng và phát triển hơn, mình hy vọng điều đấy, thì những cái tạp chí quốc tế ra những cái nghiên cứu của mình ấy, thì mình hy vọng là mình cũng có thể chạm đến những cộng đồng nghiên cứu quốc tế. Tức là không phải tất cả mọi người đều làm nghiên cứu nên là có thể cộng đồng cũng nhỏ thôi, nhưng mà những cái ai quan tâm đến chủ đề đấy người ta sẽ biết đến mình, chứ không chỉ ở Việt Nam. Hay là cái nội dung của The Present Writer chẳng hạn, hiện nay là bằng tiếng Việt, rất là khó để cho những người mà quan tâm đến chủ đề này tìm kiếm. Mà trong khi đó thì có rất nhiều học viên của mình, chẳng hạn học sinh tiến sĩ ở Mỹ, người ta trả tiền đi học nhưng mà người ta bảo tình cờ xem được video của cô ở trên The Present Writer, cảm thấy là mình có được xem lại cái bài giảng đấy thì lại cũng rất là hữu ích. Vì do vậy Chi cũng đang trong quá trình để tìm hiểu để có thể dịch lại những cái video của mình, hoặc là làm cái tube thuyết minh để đưa The Present Writer đến với cộng đồng quốc tế được nhiều hơn. Hay là Chi và An mới có ra đời một cái cuốn sổ hiệu năng The Present Day Planner, thì hiện nay mới có thể làm pre-order bán tại Việt Nam. Thế nhưng mong muốn của mình có thể mở bán quốc tế, chứ không chỉ là trong cộng đồng những người nói tiếng Việt, bởi vì là cuốn sổ bằng tiếng Anh. Thế do vậy mình nghĩ rằng là mình có khả năng, và mình thực sự mình mong muốn mang thương hiệu The Present Writer ra quốc tế. Thì cảm giác của mình là khi mình đọc cuốn sách Tôi chọn là kim cương của chị La Khuê và 5 cấp độ kim cương này, khi mà mình 2 năm trước thì mình nghĩ rằng tức là cá nhân là bản thân mình phải là Steve Jobs, mình phải là Bill Gates thì mình mới là cấp độ 5. Nhưng bây giờ mình nghĩ rằng là có thể bản thân mình có thể không ai biết, nhưng mà The Present Writer hay là cái sản phẩm của The Present Writer như là The Present Day Planner chẳng hạn, hay là những cái video của mình, có thể người ta không biết rằng là cô này thuyết minh này là giáo sư tiến sĩ hay là gì hết, nhưng mà thấy là cái nội dung này hữu ích,
tôi có thể áp dụng được ở Mỹ, ở Pháp, ở Anh. Thì đấy là cái điều mình mong muốn, và có lẽ cái sứ mệnh của mình đưa The Present Writer sang quốc tế chính là cái mục tiêu nếu mà mình mong muốn để có được tới cấp độ kim cương. Tình cờ hôm nay mình cũng sẽ có buổi coach với tác giả sách là coach La Khuê, và tối nay thì mình sẽ có lẽ là đặt ra câu hỏi này cho chính tác giả để xem là tác giả có thấy rằng là mình phù hợp đến cấp độ thứ 5 hay không. Thì có lẽ là nếu có câu hỏi hoặc là có lời câu trả lời thì mình sẽ chia sẻ trong một dịp khác. Vậy là chúng ta đã đi hết 5 cấp độ kim cương, và đến cuối cuộc hành trình này thì với cái kết vẫn còn đang bỏ ngỏ, thì mình có một câu hỏi bonus, em có một câu hỏi bonus nhìn lại toàn bộ quá trình dành cho chị Chi. Đó là trong hành trình luyện kim cương này thì cá nhân chị, bản thân chị với tư cách một cá nhân chứ không phải là với tư cách founder của The Present Writer, chị tìm lại được, chị nhặt được hoặc là luyện được viên kim cương nào cho trái tim sáng tạo của bản thân mình? Câu hỏi rất là dễ thương. Trước nay ấy, thực ra là Chi chưa bao giờ nghĩ mình là một người làm sáng tạo, một người sáng tạo. Mình luôn là một đứa trẻ, bây giờ nghĩ lại mình nghĩ là một đứa trẻ rất là sáng tạo, vì mình viết văn viết thơ, rồi mình vẽ. Mặc dù mình vẽ không phải đẹp, thơ cũng phải hay, văn thì cũng phải xuất sắc lắm, nhưng mà kiểu mình rất là thích được thể hiện bản thân ấy. Thế nhưng mà mình chưa bao giờ nghĩ mình là một người sáng tạo ấy, mà mình chỉ nghĩ rằng là mình là một người mà học tốt này, rồi mình có kiến thức, rồi mình thể hiện kiến thức của mình theo một cách riêng ấy. Ví dụ như là thể hiện kiến thức qua việc viết lách, thể hiện kiến thức qua việc là vẽ biểu đồ, rồi là vẽ minh họa để thể hiện cái kiến thức cái kiểu học ấy, mind map rồi cho nó sinh động hơn. Chứ mình chưa bao giờ nghĩ mình là một người sáng tạo. Nhưng mà thực ra thì mình luôn luôn là một người sáng tạo ấy, bởi vì là sáng tạo không nhất thiết là mình phải tạo ra sản phẩm sáng tạo từ đấy hoành tráng, kiểu là có triển lãm hay là làm họa sĩ như An, mà ai cũng có thể sáng tạo theo cách riêng ấy. Ví dụ bạn nghĩ ra một cái giải pháp sáng tạo trong công việc, đấy là sự sáng tạo. Bạn nghĩ ra được một cái hình minh họa mặc dù xấu nhưng mà nó thể hiện được cái biểu đồ của mình, cái suy nghĩ của mình trong đầu, đấy là sáng tạo. Mình sửa được một cái xe đạp cho con của mình ấy, thì đấy là sự sáng tạo. Thì Chi nghĩ là mình có một cái định nghĩa khác về sự sáng tạo, và đặc biệt là trong cái quá trình mà đi du lịch với An ở Canada thì mình cảm giác là mình trẻ hơn và mình sáng tạo hơn. Mà thực ra là An là một cái phiên bản là Chi nghĩ rằng là nếu mà viết nó không trở thành một cái nghề của mình ấy, thì mình cũng muốn được trở thành họa sĩ giống như An. Dù có thể mình không phải đẹp như An, nhưng mình cũng muốn có thể được sáng tạo, có thể thể hiện bản thân thế, và có thể thấy những cái xinh đẹp trong cuộc sống mà mình có thể ghi lại khoảnh khắc, có thể là hình ảnh, có thể là chụp hình ấy, nhưng mình không cảm thấy xấu hổ. Vì điều đấy mình không cảm thấy là kiểu bày biện ra là những cái có thể hiện đấy là bởi vì mình là một người sáng tạo. Và mình cảm thấy là sau cái chuyến đi này mình cũng cảm thấy là mình sẵn sàng để nói với mọi người là mình là một creative, một creator, và điều đấy không có nghĩa rằng là mình không trở thành một người nghiên cứu giỏi. Nghiên cứu và sáng tạo nó không nhất thiết là phải đối chọi với nhau. Wow, đấy là một cái kết rất là đẹp cho cuộc trò chuyện ngày hôm nay của chúng ta về một định nghĩa mở về sáng tạo. Mình cũng rất là hy vọng các bạn có thể xem video đến cuối, đến tận đây và nghe được những lời này của chị Chi và soi chiếu lại với bản thân mình và nhìn về trái tim sáng tạo của chính mình. Thế còn mình và chị Chi thì ngay sau đây bọn mình sẽ đi bảo tàng nghệ thuật. Bọn mình sẽ cùng mở sổ vẽ, bọn mình sẽ cùng lấy điện thoại ra và chụp những bức ảnh, sketch lại những bức tranh, ghi lại những cảm nhận của chính mình. Lời cuối dành cho video: Be present and keep creating. Bye bye.